Canh khổ qua nhồi chả cá thác lát và thịt băm trộn trứng chiên, hương vị gia đình ngọt ngào. Mùa hè đã đến, là lúc tận hưởng những bữa ăn gia đình tươi mát và đầy ngon miệng. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá hai món ăn đặc biệt, canh khổ qua nhồi chả cá thác lát và thịt băm trộn trứng chiên. Hai món ăn này không chỉ là sự kết hợp hoàn hảo giữa hương vị đậm đà và nguyên liệu tươi ngon, mà còn là pháo đài phòng chống nắng nóng của gia đình bạn. Một bữa ăn đơn giản là biểu tượng của tình yêu ngọt ngào, sự chăm sóc và sự đoàn kết trong gia đình. Khổ qua, với vẻ ngoài lạnh lùng và gai góc, lại chứa đựng những giá trị dinh dưỡng và ý nghĩa tình thương không ngờ. Mỗi lát khổ qua nhồi chứa đựng sự cân bằng giữa vị đắng và vị ngọt, nhắc nhở chúng ta về sự phong phú của cuộc sống, nơi mà mọi thứ đều cần nhau để hoàn thiện. Chính điều này làm tăng thêm sự gần gũi, ấm áp trong bữa ăn gia đình. Nguyên liệu cần chuẩn bị: 2 quả khổ qua, 1 trái bắp Mỹ, rửa sạch cắt khúc 5 cm, khổ qua bóc bỏ ruột, 50g nấm mèo ngâm nước cắt sợi, 6 cọng hành lá 1 phần cắt khúc, 1 phần cùng ngò dưới băm nhuyễn, 5 tép tỏi và hành tím băm nhuyễn, dầu olive, tiêu đen, muối hồng, đường nâu và gia vị khác theo khẩu vị gia đình. 200g chả cá thác lát trộn nấm mèo cắt sợi cho vào tô thêm tí nước mắm, đường, tiêu cùng hành ngò dưới băm nhuyễn. Dùng muỗng quét đều tay cho chả cá dai dai. Xong nhồi hỗn hợp chả cá vào ruột khổ qua. 150g thịt heo xay đã luộc sơ qua nước sôi để ráo. Xong trộn chung với 4 quả trứng gà cùng ít nước mắm, đường, tiêu, hành tím và hành ngò dưới băm nhuyễn, tất cả trộn đều. Nấu canh, đun sôi nước trong nồi, lần lượt cho bắp Mỹ và khổ qua nhồi chả cá vào, đun nhỏ lửa khoảng 10 phút cho đến khi chả cá chín hồng, thêm ít hành ngò dưới băm nhuyễn lên trên, tắt bếp. Chiên trứng, trong một chảo, đun nóng dầu ô liu và phi tỏi cho thơm. Sau đó, cho hỗn hợp thịt băm và trứng vào chảo để nhỏ lửa khoảng 5 phút cho trứng chín vàng thì tắt bếp, đưa trứng chiên ra để dùng kéo cắt thành 8 miếng vừa ăn. Thưởng thức, dọn ra đĩa thịt chiên trứng, múc canh khổ qua nhồi cá giã ra tô, thêm một ít hạt tiêu và hành ngò ríu tươi lên trên để tạo điểm nhấn và thêm hương vị. Hai món này dùng với cơm trắng nóng hổi là quá tuyệt. Món canh khổ qua nhồi chả cá thác lát và món thịt băm chiên trứng không chỉ là một bữa ăn ngon và bổ dưỡng mà còn là một cuộc phiêu lưu vui nhộn đầy hấp dẫn. Mỗi miếng thưởng thức đều mang lại cảm giác đặc biệt và hài lòng. Chúng không chỉ làm nguôi đi cái nóng của mùa hè mà còn tạo nên những khoảnh khắc đáng nhớ và ấm áp bên những người thân yêu. Hãy cùng nhau tận hưởng những bữa ăn ngon miệng và chia sẻ những kỷ niệm đẹp trong gia đình. Hẹn gặp lại trong những bữa tiệc thêm nhiều niềm vui và hạnh phúc.